Bạn có tin trên đời từng tồn tại nghề nhận tội oánh rắm? Ở Nhật Bản thời Edo 1603 đến 1868, có một nghề nghe xong là muốn bật cười, Helbiku, Nico gánh mùi. Samurai với quý tộc Nhật coi thể diện còn quý hơn cả mạng. Chỉ cần một tiếng bủm lỡ vang lên nơi đông người là sự nghiệp tiêu tan, danh dự bay màu, gia phả muốn khóc thét. Thế là nghề Helbiku ra đời. Họ thường là Nico trung niên, chuyên đi theo hầu các tiểu thư, phu nhân quyền quý. Nhiệm vụ duy nhất khi chủ nhân lỡ oánh rắm, Helbiku giơ tay nhận tội ngay, dạ, là con à. Ngày nay ở Nhật, nghề này đã tuyệt chủng. Vì xã hội tiến bộ rồi, ai thả, người đó tự chịu. Nhưng ở Việt Nam thì khác, nghề này vẫn tồn tại với cái tên quen thuộc, con dâu hiền của mẹ chồng đánh giám con phải nhận, thế mới là con người có ý thức, thế mẹ mới thương. Con nói đâu mẹ chồng đánh giám như con ra con dâu vẫn nhận là con đánh giám với mẹ, chỉ nhận cho người mẹ, như thế mới là con người có ý thức.